Bị sẵn sàng chưa? Xin chào mọi người, đã trở lại với màn tường thuật chặn đèo Ren. Mọi người ai muốn qua thì xin qua nha.
Đợi à. 5 phút. Ê. Nhóm này nhóm tranh chấp hả? Ôi xe. Xe lớn. Qua đi. Anh Lân đạp đè lên nha anh Lân. Để quay nhóm già tranh chấp đi. Đây. Nhóm lớn chờ tranh chấp nha. Quay phim anh. Em đi quay phim. Còn 3 cây số với anh ơi. Cấp quá xa so với một luôn rồi. Đủ 10 12 người. 2 4 6 8 chục. Ủa sao ra chục à? Em luôn mà mới 11 à. Chục người á anh. Có 10 ăn đầu rồi. Tí giờ là 10 ống luôn. Quất đi anh Đại ơi. Chú cố lên lên. Một cú tấn công rất là mạnh luôn đến từ anh Ti. Còn đó là anh Trúc Kiên. Quay phim.
Minh. Ở phía sau tí xíu cameraman ơi. Đây là cuộc chiến chỉ còn 3 Bình Điền ở trong tới đâu mà thôi. Nhắc lại thì đây là 3 Bình Điền những gì ba của trận này đã làm ngày hôm qua. Người đang ở cái đỏ đó là Đặng Trung Dũng. Và đang được đội với số điểm là 15 điểm. Và cái đó là đội 13 điểm. Còn Hà Trung Kiên được 11 điểm. Và ngày hôm nay trận này Bảo Lộc người về giúp sẽ được 20 điểm. BG sẽ được 17 điểm. Và ngày thứ ba sẽ được 14 điểm. Chúng ta đang thấy thì Hà Trung Kiên và Nguyễn Đức Tiệp và Đặng Trung Dũng thì vẫn chưa lên tái tài và chắc chắn là họ sẽ chờ đến vào thời điểm để chắc chắn là số tiền này họ đã đơn ghi tại góc nhà mai rồi. Đây vô cuối rồi. Đó là villa của con nha. Hết rồi, đang còn khoảng hơn 1 km nữa thôi. Đây là thời điểm mà chúng ta đang thấy Nguyễn Quốc Tiệp và Hà Trung Kiên đang được lợi thế theo bám và đứt gió với tay đua Đặng Trung Dũng. Đi sau là đua Lê Quyền Minh. Mình làm gì đây? Chốt. Vô. Nhắc lại là nếu như tay đua Nguyễn Quốc Tiệp bị dính với chặn đèo lên này thì đồng nghĩa việc là Đặng Trung Dũng sẽ bắt giao chấm đỏ. Còn chính chính nha. Đặng Trung Dũng về nhất. Rất bất ngờ. Hồi hộp quá. Chắc chắn là ta đua. Đặng Trung Dũng sẽ là người bị chấm đỏ rồi. Như vậy vừa rồi thì Nguyễn Đức Tiệp đã cố gắng hết mình rồi và đã bỏ không còn sức lực để bám nữa rồi. Và chúng ta đang thấy ở đây là Đặng của Hà Trung Kiên và Đặng Trung Dũng. Đặng Trung Dũng lao lên như một mũi tên và Đặng Trung Dũng Ha ha.